Chào mừng quay trở lại với báo động khẩn cấp. Ở video trước, tôi đã vượt qua 25 đêm báo động khẩn trong chế độ những ngày nắng và đối mặt với các thực thể vô cùng nguy hiểm. Về video lần này, tôi sẽ cố gắng vượt qua các báo động khẩn trong chế độ khó hơn, có tên là cơn mưa lớn. Bối cảnh của chế độ này, tôi vẫn sẽ vào vai một người dân sống tại khu phố nhỏ. Vào mỗi đêm, cảnh sát địa phương sẽ thông báo khẩn cấp qua radio rằng sẽ có một thực thể nguy hại đột nhập vào nhà người dân. Để sống sót qua từng đêm, tôi phải thu hoạch táo ở dưới tầng hầm và đem bán chúng tại cửa hàng, nhằm mục đích mua bẫy và vũ khí. Tôi có 30 đêm để hoàn thành cơn ác mộng lần này. Liệu rằng tôi có thể trụ được đến ngày 30 khi chạm trán với những thực thể kinh dị hay không? Hay rằng tôi sẽ trở thành nạn nhân của chúng? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, ngày đầu tiên, tôi đã vào trong chế độ cơn mưa lớn. Khi trời vẫn còn sáng, từng giây từng phút trôi qua là rất quan trọng. Tôi sẽ xuống tầng hầm và tranh thủ thu hoạch táo. Những ngày đầu chỉ có vài ba quả táo có sẵn, một quả táo sẽ có giá 25 tiền. Tại cửa hàng, mua thêm cây táo miễn phí ngay lúc đầu. Đồng hồ đeo tay là không thể thiếu nếu muốn biết thời gian, vậy là đã xong. Thành thật mà nói, nếu tôi muốn còn sống đến ngày thứ 30 khi chỉ có một mình, tôi phải áp dụng một thủ thuật lỗi của game, đó chính là thủ thuật trèo lên cửa sổ. Bất kể là cửa sổ, ta đều có thể trèo lên. Khi đã trèo lên được, tôi sẽ skip ngày thẳng đến ban đêm và chỉ cần đợi đến 7 giờ sáng. Điều đặc biệt của lỗi này, thực thể sẽ không nhận ra tôi nếu tôi vẫn còn đang trên cửa sổ, nhưng có vẻ cửa sổ trong phòng trên tầng 1 tôi đang chéo góc nhìn ra sau có một chút khó nhìn. Hiện giờ thực thể nó đang cần cù tìm tôi. Dựa theo âm thanh kêu như cá heo của nó phát ra, tôi khá chắc rằng nó là thực thể người đàn ông cá heo. Nhân vật này xuất hiện từ cuối năm 2007 trên nền tảng YouTube. Rất dễ dàng tôi đã đến được ngày thứ hai. Táo hôm nay tăng trưởng khá nhiều. Vài ngày đầu tôi sẽ tập trung chi tiền vào cây táo và mua thêm vài cây nến. Trong chế độ này do mưa gió liên tục, đôi khi đèn trong nhà sẽ bị tắt do chập mạch. Nhìn xem, căn nhà khá rộng, to hơn căn nhà trong chế độ những ngày nắng. Dù sao chế độ đó cũng dễ hơn chế độ này. Để thuyết phục được việc tôi sẽ miễn nhiễm với thực thể khi leo lên cửa sổ, tôi sẽ thử leo lên cửa sổ ngay tầng trệt. Đây là tầng mà cũng là lối vào nhà chính mà tất cả thực thể sẽ vào. 100% lỗ hổng từ việc leo lên cửa sổ đã hoạt động. Thực thể đêm nay tên là khuôn mặt vô hồn. Tại cửa sổ này, tôi có thể quan sát rõ được từng thực thể một và đường đi nước bước của nó. Cái cảm giác khi nó lại gần tôi mà lại không nhận ra tôi, giống như trái tim của tôi muốn nhảy ra khỏi lồng ngực vậy. Ngày 3, tôi không nghĩ rằng thủ thuật áp dụng từ cửa sổ lại hiệu quả đến thế. Tôi đã đến ngày 3 mặc dù chưa bị rượt đuổi lần nào, chỉ việc ở yên trên cửa sổ. Hôm nay tôi mua thêm cây táo và vòi nước giúp tăng giá trị táo. Xong rồi, quay về nhà và lại tiếp tục áp dụng thủ thuật. Vừa skip ngày thì thực thể nó đã đi từ cửa chính vào. Nó có tên là kẻ bị luộc. Thực thể này nó có cái đầu đỏ rát, giống như bị luộc hoặc cháy. Khả năng của nó có thể lây nhiễm qua hình ảnh tín hiệu. Bất cứ ai thấy hình ảnh của nó qua TV hoặc video sẽ đều bị lây nhiễm và khiến nạn nhân tê liệt cơ thể. Ngày thứ 4, tôi phát hiện ra một điều rằng dường như thực thể nó sẽ bị tiêu diệt nếu đến 7 giờ sáng, không phải nó tự rời đi như chế độ những ngày nắng. Không có gì lạ khi mỗi chế độ đều thay đổi một điều gì đó. Cơn mưa bên ngoài vẫn đang rất nặng hạt, tôi lại đi đến cửa hàng và mua cây táo, thế là xong ngày hôm nay. Thực thể của đêm thứ 4 tên là Seth Senjon. Thực thể này được tạo ra bởi một nghệ sĩ người Mỹ khoảng đầu những năm 2000. Thứ gây ám ảnh bởi thực thể này không phải các cảnh hù dọa, mà là khuôn mặt của thực thể này quá ma mị, cảm giác khiến người nhìn rơi vào trạng thái lo âu và bất an không có chủ đích. Ngày 5, tôi có hơn 1.000 tiền khi bán những quả táo. Tôi tiếp tục mua thêm một vòi nước. Vài phút sau đêm đã đến. Thực thể của đêm nay tên là nụ cười vàng. Nó có một nụ cười màu vàng đúng nghĩa đen. Không phải là vì răng của nó được mạ vàng, mà là vì răng của nó chỉ là bị ố vàng do không đánh răng thường xuyên. Khoan đã, dường như nó đã bị lỗi. Tôi chỉ thấy nó cứ đứng và cử động hai tay lên xuống, giống như đi điều lệnh. Cũng may thay tôi không leo ở cửa sổ bên cạnh, nếu không khả năng tôi bị nó làm thịt sẽ rất cao. Ngày thứ 6, đã gần một tuần tôi còn sống trong căn nhà này. Táo đã phát triển quá nhiều khiến tôi đổ cả mồ hôi. Giá thuê anh bạn giúp thu hoạch táo thì quá đắt. Hiện giờ tôi chưa đủ khả năng chi trả, cứ tập trung mua cây táo và vòi nước là việc làm ưu tiên. Thực thể đêm nay có tên là kẻ không ngủ. Thực thể này là kết quả của việc không ngủ nhiều ngày, dẫn đến thứ này bị điên loạn và hoang tưởng. Đồng thời thứ này là sản phẩm được tạo ra bởi thí nghiệm của Liên Xô vào thời đó. Ngày 7, tròn một tuần tôi còn thấy được mặt trời lúc bình minh. Giờ thì tôi không thể mua thêm vòi nước do đã hết hàng, cây táo và những thứ khác vẫn chưa đủ tiền. Với thủ thuật leo cửa sổ của tôi không cần mua bẫy hoặc súng, ngoại trừ tôi muốn tiêu diệt thực thể nhằm tua thẳng đến ngày hôm sau. Ôi trời, thực thể đêm nay nó đã bị kẹt ngay cửa chính ngôi nhà. Dù nó bị kẹt nhưng nó có thể bật tắt đèn, thật ảo diệu. Tôi có thể đoán được thực thể này tên là thứ bàn tay. Thực thể này có từ năm 2015 ở một video YouTube. Ngày 8, do mưa bão mạnh nên đã làm ngắt nguồn điện. Tôi phải đích thân xuống tầng hầm để khởi động lại cầu dao. Hôm nay tôi tiếp tục mua thêm một cây táo. Xong rồi, leo lên cửa sổ nào.
Thực thể đêm này tên là bác sĩ vô danh. Sự thật rằng tên bác sĩ vô danh chỉ là tên gọi chung của các thực thể. Thực chất tên này thuộc về một người sáng tạo các nhân vật kinh dị trên YouTube. Ngày 9, tôi có hơn 2.000 tiền, nhưng không đủ để mua thứ tôi cần mua. Hôm nay tôi chỉ để dành tiền cho ngày mai. Và đêm nay thật kỳ lạ, dù thông báo khẩn cấp qua radio đã hết từ lâu, nhưng không có một thực thể nào vào nhà. Dù vậy tôi không nên chủ quan mà leo xuống, có thể thực thể đó nó đã bị kẹt ngay lối vào. Ngày 10, đích thực rằng đêm qua không có thực thể nào vào nhà, vậy có nghĩa sẽ có một đêm ngẫu nhiên ta được an toàn. Hiện giờ tôi có khá nhiều tiền, tôi sẽ mua một cây cào giúp tăng tốc độ phát triển của táo. Khi tôi quay về nhà từ cửa hàng, tôi thấy một cảnh tượng vô cùng hãi hùng, một thực thể đang bám ngay trên trần nhà. Thực thể tên là kẻ bám trên trần, cái tên đã nói lên tất cả. Dường như thực thể này đã bám trên đây từ đêm hôm qua. Bảo sao tôi tự hỏi đêm qua không có thực thể nào xuất hiện. Điều lạ lùng hơn nữa rằng nó không hề làm hại tôi, nó chỉ ở đó và nhìn tôi. Tôi không biết thứ này lúc nào nó sẽ rời đi, nhưng nó cứ ở đây với tư thế như này thì một lúc nào đó tôi sẽ bị nó dọa đứng tim mất. Đến với đêm thứ 10, đêm này tương tự như đêm qua, không có thứ gì xuất hiện, nhưng đèn trong nhà bị bật tắt liên tục, chắc hẳn chúng đang cố dụ tôi leo xuống, tôi không ngốc đến thế đâu. Ngày 11, tôi dám cá rằng đêm qua mới thật sự là đêm an toàn nhất, không có thứ gì vào nhà, và cái thứ kỳ dị này nó vẫn trên trần nhà. Mặc kệ vậy, thu hoạch táo thôi. Tôi dự định thuê anh bạn giúp thu hoạch táo, nhưng cái giá quá đắt, có lẽ để ngày hôm sau tôi sẽ thuê được. Tôi không thể ngờ rằng liên tiếp 2 đêm liền chúng không đến tìm tôi, đêm nay tôi lại có một giấc ngủ ngon. Ngày 12, tôi đang có trong người hơn 10.000 tiền, đã đủ để thuê anh bạn thu hoạch táo, còn dư một ít, tôi sẽ mua một khẩu súng, vì tôi đang muốn dùng súng để tiêu diệt thực thể bám trên trần. Ôi chúa tôi, nó không hề hấn gì với một phát súng hoa cải, vậy cuối cùng thực thể này nó bất tử, dù vậy cũng không là gì quá to tát, chỉ cần nó không làm hại tôi là mọi chuyện sẽ ổn. Tưởng chừng như đêm nay tôi sẽ lại được ngủ, nhưng nó đã vào nhà, là một thực thể tên cô gái chân ghế. Đôi chân của thứ này được thay thế bằng 4 cái chân ghế, cứ mỗi khi nó di chuyển, âm thanh không khác gì một cái ghế khi bị lay chuyển cả. Ngày 13, hôm nay tôi sẽ không mua gì, do số tiền tôi đang có chưa đủ mua cây táo. Với đêm 13, là một thực thể không mấy xa lạ với chúng ta, có tên là anh chàng mực ống. Nhân vật này rất nổi tiếng trong phim hoạt hình Cậu bé bọt biển. Anh chàng này có tính tình rất cọc cằn, không mấy ngạc nhiên khi anh ấy trở thành thực thể nguy hiểm trong tựa game này. Ngày 14, hôm nay tôi chỉ mua một cây táo, còn dư tiền tôi có ý định mua một khẩu súng, nhưng súng giờ cũng đã tăng giá lên sau mỗi lần mua. Thực thể đêm nay là cô gái đội mũ chóp, đây là một trong những thực thể có tốc độ rượt đuổi kinh người, cách tốt nhất là trốn đi khi gặp phải thứ này. Ngày 15, có thể thấy rằng thực thể trần nhà vẫn còn ở đó, tôi tự hỏi bao giờ nó sẽ biến mất, để cho thời gian ban đêm qua nhanh, chỉ có cách tiêu diệt thực thể. Tôi sẽ mua súng và bẫy, tôi sẽ bố trí bẫy trên cầu thang, vì đây là vị trí tốt nhất để tránh thực thể tấn công từ phía hai cánh. Đêm đã đến, và kèm theo là một tin xấu, đêm nay có tận 2 thực thể kẻ bám trên trần vào nhà tôi, một phiên bản gốc và một phiên bản sao, nhưng không phải lo, tôi sẽ xử lý chúng. Ngày 16, đêm qua có tận 2 thực thể, nhưng chúng không phải đối thủ với tôi. Hôm nay y như cũ, tôi sẽ không mua gì để tiết kiệm mua thêm cây táo tiếp theo. Vậy thực thể đêm nay có vẻ như nó đang bị kẹt ngay cửa sau nhà, rất khó để nhìn tổng quát được nó khi nó đang bên ngoài mà tôi lại trèo cửa sổ. Tuy nhiên tôi vẫn biết tên nó là cô gái ở lại. Tên cô gái ở lại là để ám chỉ rằng có một linh hồn cô gái, không thể siêu thoát hoặc không rời địa điểm đó, nên hóa thành thực thể nguy hiểm này. Ngày 17, ngày hôm nay tôi sẽ thử mua một món đồ mới, đó là đèn chiếu điểm ngoài trời. Loại đèn này sẽ thắp sáng quanh ngôi nhà, nhằm để nhìn rõ hơn bên ngoài vào ban đêm khi một thực thể nào đó bị mắc kẹt ở ngoài. Thực thể đến thăm tôi vào đêm nay là cô gái sinh nhật. Nếu để ý, giờ ta sẽ nhận ra tựa game này hầu hết là thực thể phụ nữ. Đây đã là lần thứ rất nhiều lần tôi gặp thực thể cô gái rồi. Ngày 18, số tiền tôi dành dụm đã đủ mua thêm cây táo kế tiếp. Với thủ thuật leo cửa sổ tôi đã đến ngày hôm nay không tốn tí sức lực nào, chỉ nhờ vào lỗ hổng của game. Thực thể vào nhà đêm nay là một nhân vật tuổi thơ của rất nhiều người, là chuột Mickey. Mặc dù là tuổi thơ mang đầy màu sắc của chúng ta, nhưng nhân vật này từng có một đoạn video bị ám được đăng tải trên YouTube rất nổi tiếng vào 8 năm về trước. Nếu những ai tò mò mà xem đoạn video đó thì rất khó có một giấc ngủ ngon đấy. Ngày 19, sáng ngày hôm nay tôi không mua gì cả. Tôi phải dành dụm tiền mua cây táo để có thật nhiều tiền mua vũ khí và bẫy cho ngày thứ 30. Và thực thể đêm nay là kẻ bật nhảy. Tên kẻ bật nhảy trong ngữ cảnh này có nghĩa rằng thực thể này sẽ hù dọa chúng ta, hoặc lao ra bất ngờ, và ta cũng có thể thấy nghĩa trực tiếp, nó di chuyển bằng cách nhảy lên nhảy xuống. Ngày 20, tôi đã đủ 12.000 tiền mua cây táo tiếp theo, vậy là xong cho ngày hôm nay, và đêm nay có vẻ như độ khó trong game đã được nâng lên. Có đến 3 thực thể con rối, nó tên là những con rối bị điều khiển.
Chỉ còn 10 đêm nữa là tôi sẽ hoàn thành chế độ này. Tất nhiên độ khó đang khó khăn hơn, may thay tôi tìm ra được lỗ hổng cửa sổ. Nếu không, chỉ có một mình tôi ở chế độ này thì tôi còn không dám nghĩ đến việc sẽ sống qua được đêm đầu tiên. Ngày 21, dù thực thể chúng có nhiều đến đâu thì tiếng gà gáy vào buổi sáng sẽ hạ sạch chúng. Từ giờ trở về sau tôi sẽ tích lũy thật nhiều súng và bẫy. Đợi gần đến ngày 30 bố trí bẫy dần quanh nhà là đúng với kế hoạch của tôi. Thực thể đêm nay là kẻ gào thét. Đằng sau câu chuyện của thực thể này vô cùng bi thương. Truyền thuyết kể rằng kẻ gào thét là một người phụ nữ đã sát hại con mình trong tuyệt vọng và tự kết liễu đời mình, bị nguyền rủa phải lang thang vào buổi đêm khóc than vì đã sát hại con mình. Thậm chí thực thể này còn có bộ phim riêng có tên Người đàn bà than khóc của Mexico. Ngày 22, giờ cứ một ngày trôi qua tôi đã dư dả rất nhiều tiền, không cần phải mua thêm cây táo, tôi sẽ tập trung mua bẫy và súng, mua được bao nhiêu thì tốt bấy nhiêu. Đồng thời tôi cũng sẽ đặt bẫy dần ngôi nhà, tôi sợ rằng nếu bắt đầu bố trí bẫy quá gần với ngày 30 thì sẽ không kịp. Như các đêm trước, có từ 2 đến 3 thực thể vào nhà tôi, thực thể đêm nay tổng cộng có 2, là thực thể tôi cảm thấy tuyệt vời, và thực thể bản sao của nó. 2 khẩu súng tôi không đủ để diệt chúng đã nhận ra tôi trên cửa sổ, không ổn rồi, tôi sẽ chết mất, giờ chỉ có sự may mắn mới giúp tôi trụ được đến sáng. Chúng cứ bật tắt đèn liên tục, giống như trái tim của tôi đang đập nhanh liên tục vì quá hoảng sợ vậy. Ôi chúa tôi, nó đang rất gần với tôi. Không sao cả, chúng vẫn không thể làm gì được tôi do chiều cao chúng quá thấp. Tôi cần bình tĩnh lại xem như không có chuyện gì xảy ra. Ngày 23, tôi thật là may mắn, sau một đêm giằng co với chúng thì tôi vẫn còn nhìn thấy được tia nắng vào ngày hôm nay. Và sau khi leo xuống, tôi đã bị kẹt, không thể di chuyển, dường như đây là một lỗi khi bị thực thể nhận thấy. Đến lúc tôi di chuyển lại được thì đêm đã buông xuống. Thực thể của đêm nay có tên là gã cơ máy, lần này vẫn là 2 thực thể bản gốc và bản sao, trông giống như là 2 cha con rủ nhau đi làm hại tôi không bằng. Thằng con có vẻ đã bị kẹt nhìn thật là ngớ ngẩn, còn thằng cha đang rất tỉnh, vẫn đang tìm tôi trong khi tôi ngay trên cửa sổ. Ngày 24, nhiệm vụ làm hại tôi của 2 cha con đã thất bại. Tôi sẽ tiếp tục mua bẫy và vũ khí trong buổi sáng hôm nay. Thêm một lần nữa Seth Senjon là thực thể của đêm nay. Nếu tôi không lầm thì thực thể này đã vào nhà tôi ở đêm thứ 4 thì phải. Ngày 25, thực thể kẻ bám trần nó không hề có ý định rời khỏi nhà tôi cũng kệ nó, hôm nay lại tích lũy vũ khí và bẫy, giờ thì tôi nên bắt đầu dựng ma trận trong nhà là vừa. Và nhìn này, tôi không còn gì để nói ngoài 3 từ trời đất ơi, có đến 4 con động vật hình người, tôi vẫn chưa biết thông tin của 4 loại thực thể này, nên tôi sẽ tạm gọi chúng là linh vật nhân hóa. Dễ hiểu hơn, linh vật nhân hóa là linh vật có hình dạng động vật, nhưng mang đặc điểm và hành vi giống con người. Chúng đang lên tầng trên và đã kích hoạt hầu hết bẫy của tôi đặt. Tôi nghĩ rằng đêm nay chỉ có 2 thực thể, không ngờ có tận 4 tên, bẫy của tôi cũng trở nên vô dụng. Ngày 26, tôi đã mua rất nhiều bẫy, không còn nhiều thời gian để thư giãn như những ngày đầu, tôi phải tranh thủ đặt bẫy, thậm chí đèn trong nhà tắt tôi còn không nỡ bỏ ra vài giây để đi bật lại đèn. Thực thể của đêm 26 là ác quỷ đầu đinh. Ở chế độ những ngày nắng tôi từng nói rằng thực thể này không phải là một thực thể dạng thường, mà nó có thể gọi là thực thể cấp cao. Tốc độ và giác quan của nó vượt trội hơn các thực thể khác, vì vậy gọi nó là quỷ hoàn toàn không sai tí nào. Ngày thứ 27, tôi đang cực kỳ gần với ngày 30, giờ thì chỉ đặt bẫy và đặt bẫy. Tôi sẽ dựng bẫy gần cửa sổ mà tôi hay leo lên, đề phòng tất cả bẫy khi đã kích hoạt nhưng vẫn chưa diệt được hết đám thực thể. Tôi sẽ leo lên cửa sổ để được bảo toàn tính mạng. Quá tốt, dường như đêm nay không có một thực thể nào vào nhà, vậy cũng đỡ đi được một đêm. Ngày 28, tôi có tận 5 khẩu súng hoa cải và rất nhiều bẫy đã được đặt. Thực thể đêm nay có tên là tượng lính gỗ. Thứ này không có gì xa lạ với tôi khi nó xuất hiện quá nhiều trong phim kinh dị về chủ đề Giáng sinh. Ôi trời, thực thể này nó còn không thèm tấn công tôi khi tôi đã leo xuống. Nó đơn giản chỉ nhìn tôi và ngoảnh mặt làm ngơ. Có thể nó đã nhận thức được có rất nhiều bẫy ở đây, nhưng nhận thức của nó chưa hoàn thiện cho lắm. Rất nhanh những cái bẫy đã khiến nó lìa đời. Được rồi, thật khó tin tôi đã đến được ngày 29. Ngày mai là ngày cuối cùng tôi còn thở trong căn nhà này. Số bẫy tôi dựng nên giờ thì không khác gì một tấm khiên bảo vệ tôi. Thực thể đêm cận cuối, tên là nhà và mặt trời. Đây là một cặp thực thể được dựng nên hình người lồng ghép giữa căn nhà và mặt trời. Số bẫy tôi dựng nên mục tiêu sẽ tiêu diệt bọn thực thể đêm 30. Vậy mà bọn này lại phá gần hết số bẫy. Tôi lại phải ra cửa hàng mua bẫy và dựng lại. Thật phiền phức. Nói gì thì nói, tôi cảm thấy ngày hôm nay là ngày tuyệt nhất khi tôi sắp chạm mặt với trùng cuối vào đêm nay. Vừa dứt câu thì đêm rất nhanh đã xuống, và giờ chúng ta sẽ được chứng kiến trùng cuối của đêm 30. Đó là thực thể những kẻ đeo mặt nạ. Tổng cộng có 5 tên. 5 thực thể ở đây đang muốn làm hại chỉ có một người. Số lượng quá chênh lệch, không thành vấn đề. Những cái bẫy đang phát huy công dụng của nó, và chỉ còn 1-2 tên còn lại. Được rồi, một phát bắn quyết định.